Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 28, sau khi từ bên trong thiên phần luyện khí tháp trở ra, Tiêu Viêm rất nhanh đã trở về nội viện tham gia cuộc thi đấu cường bảng. Lúc này đây, ở bên ngoài nơi diễn ra cuộc thi đấu, đang trong lúc Tiêu Viêm cùng đồng đội nói chuyện, ở phía xa, Lâm Tu Nhai đã liền đi tới chào hỏi. Tuy nhiên, đang trong lúc Tiêu Viêm trò chuyện cùng Lâm Tu Nhai, thì ở phía xa, Liễu Kình cùng một vài người có thù hận với Tiêu Viêm đã liền đi tới. Và ngay khi hai bên giáp mặt nhau, bọn họ cũng liền chào hỏi nhau một chút. Tuy nhiên, bên trong lời chào đó cũng có một chút thị uy với đối thủ của mình. Còn ở phía sau, Liễu Phỉ, em gái Liễu Kình, vẫn chưa quên được cái bạt tai của Huân Nhi. Bởi vậy rất nhanh, cô ta cũng liền tiến lên phía trước và quát tháo mặc cho không khí tại đây đang dần trở nên căng thẳng. Ở bên cạnh cô ta, cái tên Diêu Tịnh khi trước giao thủ với Tiêu Viêm cũng thế, hắn ta chậm rãi bước lên tiến sát vào tai Tiêu Viêm, nở một nụ cười gian xảo, nói: Tiêu Viêm, nữ nhân của mình nên trông nom cẩn thận một chút, nếu không sau này sợ rằng người sẽ phải nếm mùi đau khổ. Ở đối diện, nghe thấy những lời này, tất cả mọi người bên phía Bảng Môn đều rất phẫn nộ. Bởi vậy, Liễu Kình rất nhanh đã phải ra mặt dập tắt những sự kích động đó. Sau đó, hắn cũng dẫn theo đám người Liễu Phỉ cùng với Diêu Thịnh rời đi khỏi nơi này. Còn Lâm Tu Nhai, trước cuộc thi đấu kia, hắn ta cũng nhắc nhở Tiêu Viêm một chút, sau đó cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, cuộc thi đấu cường bảng đã chính thức bắt đầu. Lúc này đây, Tô Thiên trưởng lão sau khi nói qua một chút luật lệ cũng liền cho mọi người tiến hành bốc thăm chọn cặp thi đấu, và sau khi lượt bốc thăm kết thúc, ông ấy cũng liền tuyên bố cuộc thi đấu bắt đầu. Sau đó, trải qua một vài trận chiến mở màn, tất cả những đối thủ mạnh đã đều giành chiến thắng, trong đó có Tử Nghiên, nàng chỉ dùng một quyền đã đấm văng đối thủ của mình, khiến tên kia phải chịu không biết đau đớn. Và rất nhanh, cuộc chiến oan gia ngõ hẹp của Tiêu Viêm và Bạch Trình cũng tới. Lúc này đây, từ trên đài cao, thân hình Tiêu Viêm khẽ động. Ngay lập tức, anh ấy đã liền vọt lên không trung, nương theo đó, một đạo lôi điện từ trên trời cao cũng liền giáng xuống giữa sân đấu. Khi khói bụi qua đi, thân hình Tiêu Viêm cũng dần hiện ra. Ở bên ngoài, chứng kiến màn xuất hiện ngầu lòi của Tiêu Viêm, tất cả mọi người cũng không khỏi kinh ngạc. Không ngờ, thân pháp của tiểu tử này lại nhanh đến vậy. Còn tại sân đấu, sau màn xuất hiện của Tiêu Viêm, rất nhanh, hai người đã tiến tới sát người đối thủ của mình. Mang theo ánh mắt phun ra lửa, cả hai lướt qua nhau đầy địch ý. Cuối cùng, nói vài lời khiêu khích. Ngay sau đó, cả hai đã liền lao vào nhau mà chiến. Lúc này đây, trường thương trong tay Bạch Trình liên tục lao tới, còn Tiêu Viêm trong những mũi thương sắc nhọn, anh ấy cũng liên tiếp né tránh. Sau đó, trải qua một hồi dạo đầu, Tiêu Viêm đã lập tức phản công. Trong tay anh ấy, huyền trọng xích cũng liên tục đánh tới người tên kia, khiến hắn ta chống đỡ hết sức vất vả. Thậm chí, sau một hồi công kích, Tiêu Viêm còn chấn tên kia bay về phía sau. Cho dừng lại, cầm huyền trọng xích là một lần nữa lao lên. Một thức đánh tới, Tiêu Viêm còn đập bay mũ của tên kia để lộ ra cái đầu trắng bóc của hắn. Lúc này, Bạch Trình đã lặng đi, sau đó từ trên cái đầu trắng bóc kia, một đạo huyết quang màu đỏ rực cũng dần dần tỏa ra hơi thở cuồng bạo xuất hiện. Chứng kiến sự biến đổi này, Tiêu Viêm cũng khá ngạc nhiên, còn tên kia khi huyết quang đại phóng, thân thể hắn ta cũng liền bay lên không trung. Sau đó, cầm cây thương sắc nhọn, hắn ta liền phóng tới đâm thẳng về phía Tiêu Viêm. Tuy nhiên, Tiêu Viêm rất nhanh đã tránh né. Bởi vậy, một thương kia đã đâm trúng sàn đấu, khiến nơi đây nổ tung, uy lực bạo phát thật sự quá kinh khủng. Thế nhưng sau một đòn đó, công kích vẫn chưa dừng lại, trên cơ thể hắn, một màu đỏ rực lúc này cũng đã bao trùm. Sau đó, cầm trường thương, chỉ trong phút chốc, hắn ta đã liền phóng về phía Tiêu Viêm công kích. Cùng với đó, sau khi huyết quang lan tràn, ngay tức khắc, nó đã liền hóa thành trói buộc giữ chân Tiêu Viêm, khiến anh ấy không thể nhúc nhích. Còn Tiêu Viêm, lúc này, anh ấy không thể phá vỡ nổi trói buộc của tên kia. Chứng kiến công kích đang lao tới, anh ấy có chút chần chừ. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây tựa hồ nổ tung, đất đá bay tứ phía, mặt đất vì thế cũng rung động liên hồi. Khi có bụi qua đi, lúc này thân hình Tiêu Viêm cũng dần hiện ra. Thế nhưng, bao phủ toàn thân anh ấy lại là một bộ đấu khí khải giáp hết sức vững chắc. Sau đó, dần tiến về phía trước, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm theo đó cũng tăng lên đến kinh khủng. Chứng kiến Tiêu Viêm cuồng bạo, Bạch Trình hiểu được hắn ta muốn lấy mạng mình, bởi vậy Bạch Trình đã lập tức nhận thua. Thế nhưng đã muộn, khi lời nói tên kia chấm dứt, một chiêu bắc cực băng đã đánh văng người hắn đập bay ra khỏi khán đài và ngất đi ngay tại chỗ. Đến đây thì hết tập 29/5 đấu phá thương khung. Chúc các bạn có một khởi đầu năm mới vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, phát tài phát lộc nhé. Yêu mọi người!